nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Trên sông chẳng xa cưới nhau về ta sớm hồi vui.
ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi ơi hò khoan ơi hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái chèo bơi, bên hành bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chợt man dày đâu che khăn nịnh đôi môi hồng mỉm cười tươi ta. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nhì dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời.
xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kịp đưa. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Tôi là Nguyễn Hữu Khinh, bác của Cháu Thành, cũng là trưởng của đoàn buổi lễ ngày hôm nay. Tiếp theo tôi xin giới thiệu, đây là trưởng tộc của Cháu Thành, còn đây là bà nội của Cháu Thành, cùng toàn thể các cụ, các bà, cô dì chú bác, nội ngoại của nhà trai trong buổi lễ ngày hôm nay. Thưa các bà, Cháu Thành đã trải qua một thời gian nhiều kỹ càng, một sự nhất trí của các cụ, các bà hai đó. Hôm nay các bạn và phái đoàn gọi là trai, thì tôi rất cảm ơn sự đón tiếp lòng ngộ thắm tình thắm nghĩa của phái đoàn họ nhà gái trong buổi lễ ngày hôm nay. Kính thưa các ông bà, hai cháu đã tìm hiểu là được nhất trí của hai gia đình, hai gia đình cũng đã đến chào hỏi, thăm hỏi cũng như thăm nhà, cũng như các bước đầu tiên chạm ngõ, một trong những bước để tiến hành ngày hôn lễ cho hai cháu. Buổi hôm nay cũng là cái buổi tiếp theo để dẫn đến ngày hôn lễ ngày mai của cháu, đó là lễ ăn hỏi và dự cưới. Để thay mặt cho nhà trai, tôi có một số lễ vật gửi tới các cụ, các ông bà, gia đình họ nhà gái, gồm các lễ trước hết là lễ ăn hỏi, sau là lễ dự cưới theo phong tục tập quán của địa phương. Cũng rất mong họ nhà gái tiếp nhận xin chân thành cảm ơn. Cũng được sự ủy quyền của các cụ ở bên họ nhà gái, lời đầu tiên thay mặt họ nhà gái xin chúc tất cả các cụ, công, các bà, cô dì chú bác của bên họ nhà gái lời chào trân trọng nhất. Vâng, cũng được sự đồng ý, tôi xin giới thiệu là tôi là Phùng Văn Chiến, trưởng đoàn, là ông của cháu Dương. Và để giới thiệu ở đây có cụ bố cháu ở đây, ông Phùng Văn Đoàn là ông nội của cháu, và ông Nguyễn Văn Xui là ông ngoại của cháu. Thành phần của họ nhà gái hôm nay cũng có đầy đủ tất cả các
cụ không, các bà, cô gì, chú bác của cháu Dương, và cũng được sự đồng ý của hai bên bố mẹ và hai cháu. Ngày mai cũng là ngày tốt để tổ chức trăm năm hạnh phúc cho các cháu. Trong quá trình tìm hiểu và đã có cơ đầu chạm ngõ, và hôm nay cũng có cơ đầu nhà ra có cửa cơ đầu ăn hỏi và cơ đầu xin cưới, và cái đại đấy thì cũng không biết nói gì hơn, thì cũng gọi là thay mặt cho họ nhà gái tôi xin chấp nhận cái lễ của họ nhà trai để dâng lên làm lễ tổ cho các cháu. Và cuối cùng là xin chúc tất cả các cụ công các bà của hai họ sức khỏe, và lời chào trân trọng nhất chúc buổi lễ của ngày mai trăm năm hạnh phúc cho hai cháu thành công tốt đẹp, và xin rặng dừa cao lưỡi chúc bờ lâu. Xưa đã cùng em vui vườn trầu, nghiêng nắng hàng cao xanh rạt rào, bên giàn thiên lý bên khóm mai, ngày xuân thắm hạ cùng em mân mai. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về thương, trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nơi ấy bao yên oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng không hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình thương. Một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em trông. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hoa tình yêu thắm lòng con tim thanh thơ, trong giấc mơ thơm lộng gọi ong bướm lại hòa nhạc, bao gian truân khổ lụy trần gian anh gươm vào mây, bao gian truân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi, biên cương anh một tay vuốt thần ảnh tô hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài gom vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải ngơ ngàng đợi
đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai, thì là sẽ chào thua nói gì đâu vô đừng mong. Anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Chuôn khổ lụy trần gian anh gom vào mây, bao gian chuôn đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay vuốt thần ảnh thu hoa tranh, đem sức cháy xây đền đài găm vốc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chờ, cần gì đâu phải ngờ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tóc hành tình. Không sao đi tìm tìm cho ai ra bằng anh, trong muôn đêm trong vàn ngày đóng xa tay nào ai, thì là sẽ chào thua nói gì đâu mơ đừng mong. Anh hiếm hôi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đi number one, không bên Tây bên Tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Mãi mãi bên nhau trong cuộc sống.
vui lứa đôi tuyệt vời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ, cùng hát lên lời trái tim giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Hồi sao tiếng nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngơ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên đôi ta duyên bền lâu, tình yêu
trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đắng bên nhau lo rừng xanh tổ ấm, ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo, mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương, ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương, ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương, ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Đám cưới chủ sẽ là ai, và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly, cầu chúc trên con đường đi, ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Na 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 na
và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời.
đám đông như người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàng tử của em, người yêu của em không cần giàu sang. Người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bê bướm là lưỡi, không như em chiều trôi. Lời chót nơi đầu môi. Mời các cụ con bà, họ nhà gái
cùng đưa cháu Dương về hội trường của họ nhà trai tôi dự lễ thành hôn cũng như buổi giao châu cho gia đình họ nhà trai chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn các cụ các bà. Xin mời bác ạ. Cùng để được sự đồng ý của các cụ các bà với đội nhà gái chúng tôi. Lời đầu tiên là xin chúc tất cả các cụ, ông, các bà, cô dì, chú bác của bên họ nhà trai lời chào trân trọng nhất ạ. Vâng, cũng được sự đồng ý của hai cháu, bố mẹ của hai cháu và tất cả các cụ của chính quyền hai bên. Hôm nay cũng là được ngày tốt, bên họ nhà trai có đến xin cháu về để rước về bên nhà để tổ chức trăm năm hạnh phúc cho các cháu. Thì thay mặt họ nhà gái thì tôi cũng xin chấp nhận cái việc của họ nhà trai xin cháu về bên nhà và đồng thời xin phép các cụ để cho cháu hai cháu lên làm lễ tổ ạ. Cuối cùng xin chúc tất cả các cụ công các bà của hai họ một sức khỏe dồi dào ạ và hạnh phúc ạ. Xin hết ạ. Đồng xanh như gái chưa con lúa nhung xôn xao chào đón bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Giấc mơ tuyệt vời em theo anh đi về về quê hương ta đó, em theo anh đi về về quê hương đậm đà, đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hơi em theo anh vào nhà. Một thứ hạnh phúc người ta gọi là vuông tay. Thổ bé cha mẹ đã vuông tay để con cái của mình khôn lớn trưởng thành hơn, để rồi một ngày họ lại lớn lên, cha lại một lần nữa được vuông tay để con đến được với người mà con đã lựa chọn. Nên má mà chơi với em buồn. Thưa quý vị ơi, và ngay bây giờ những tràng vỗ tay quý vị càng lâu nổ hơn càng sâu, quý vị đành một tràng vỗ tay lớn có được không ạ? Và ngay bây giờ 3, 2, 1 và quá tuyệt vời, xin được chúc rồi bà ngoại bà bố mẹ. Rồi chúng ta cho con thì chúng ta cho con. Và chúng tôi nghĩ rằng sự diện đông đủ của gia đình trên sân khấu để trao tặng tới cô dâu và chú rể. Chúng tôi nghĩ rằng sau bức ảnh này gia đình nhà gái, gia đình ông Khất và Thúy. Vâng ạ, sẽ là di sản, là tiền đề vô cùng ý nghĩa. Ngay bây giờ xin quý vị dành một tràng vỗ tay lớn để cùng chúc mừng có được không ạ? Xin quý vị dành một tràng vỗ tay lớn nữa đi ạ, cho món quà ý nghĩa chúng tôi được nhìn thấy đi ạ. Con có công cha mẹ sớm non tối kỳ, đây chút quà nhỏ tấm lòng son bố mẹ tặng mà để nuôi con sau. Ôi, ông bà nội ông bà ngoại sẽ cùng tiến về sân khấu để trao cái phúc cái phần cho hai người cháu của mình ạ. Lộc rất mong toàn thể quý vị sẽ cùng cầm những điều bí mật ở trên tay lần lượt các thành viên lên sân khấu, cho nên là sau khi đại gia đình nhà ông bà nội ông bà ngoại cũng như là bố mẹ đã trao rồi thì ngay bây giờ xin mời từng thành viên lần lượt lên sân khấu ạ.
Xin mời cứ mọi người cứ lần lượt lên ạ. Vâng ạ, vừa trao vừa chụp ảnh luôn ạ. Vâng ạ, không còn nhiều thời gian cho nên là xin mời đại gia đình cứ lần lượt đi lên ạ. Vâng ạ, xin mời ạ. Cô dâu chú rể ơi, cúi chào cảm ơn đại gia đình đi ạ. Vâng ạ, gia đình nhà gái xin phép được 5 phút nữa cho nên là rất là cảm ơn bên gia đình nhà trai. Rất nhiều những món quà, những phong bao lì xì đang tiến về sân khấu để phát vốn gia lộc cho cô dâu và chú rể. Thưa quý vị, trong một không gian vô cùng ấm áp, chúng tôi còn thấy sáng lên những nụ cười, những dòng nước mắt vỡ hòa trong hạnh phúc mà không phải lúc nào cũng có thể đón nhận được. Bởi chỉ có những sự kiện trọng đại chúng ta mới cảm nhận được hết những tình cảm mà bố mẹ, những người thân đang trang tặng tới cô dâu trong ngày vui hôm nay. Cô dâu rất hạnh phúc, quá hạnh phúc luôn ạ. Xin mời đại gia đình nhà cô dâu chú rể ơi, chú rể cúi chào cảm ơn mọi người đi, cô dâu nữa ạ. Rồi, xin cảm ơn rất nhiều. Vâng ạ, và xin mời bố cô dâu cũng tiến về sân khấu để vâng ạ, bố đã trao tài sản rồi thì xin mời chú rể hãy hướng đến người bố thứ hai, cảm ơn bố, ôm bố thật chặt đó cho con. Vâng ạ, đừng làm con rể của bố đi, chú rể ơi hướng đến người bố thứ hai, ôm bố thật chặt đây nào. Một tràng pháo tay lớn để tôn vinh tình cảm gia đình khoảnh khắc tuyệt vời ngày hôm nay. Bây giờ gia đình cũng như là bố của cô dâu đã trao tài sản cho chú rể núi thành và mong muốn rằng nhiều cuộc đời còn sau, vâng ạ, sẽ gửi gắm. Thưa quý vị, trước khi khép lại chương trình này, kính thưa các cụ, các bác bà, buổi xin dâu hôm nay bây giờ đến giờ ban đạo rồi thì chấp nhận để đưa nọ nhà trai đón cháu về bên nhà để chúc cho trăm năm cho các cháu. Em bây giờ người nước tình xin phép được thay mặt những người làm anh đám cưới cho con sang năm rầu gian cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi ăn sao? Trời ơi, tôi nói vô xỉn rồi không? Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không? Anh nói gì kỳ cục vậy? Không có được nghe. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à? Sao mắc mới gì không được đụng? Bây tôi để ý rồi. Trời ơi, anh này quá trời không? Thôi mình cứ uống xỉn đi không? Uống xỉn xong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời, thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau, hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén không? Nè cô Sáu cũng ly ta rỗng rẽn không? Riêng ly này tôi chúc cháu tầng làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Vô xin mời cô bác ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gã cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra, tôi thề sống tha qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là rầy. Nè anh Tám, nhìn hoài chi chỉ Sáu, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi già. Tôi xin chúc muôn nơi xuân của lòng ta và xuân đến mọi nhà.
từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lý chín dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, em ra đón chàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khớp, xôn xao câu hò điệu lý bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh xa xuyên lý chung tình. Quan họ người ơi thương tư mà chim sao, sẽ chỉ luôn kim thiếp thương chàng từ lâu. Oh bay ai đã qua cầu đôi mình, duyên tình đậm sâu. Sao đến hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen, gió đưa bông lúa trên đồng thương, thương nhau lý tơ hồng. Xin chúc tất cả các cụ, các bà, cô dì, chú bác của họ nhà Lai một lời chào trân trọng nhất ạ. Vâng, kính thưa tất cả các cụ, các bà của hai họ, hôm nay cũng là được ngày tốt, và giờ cũng là được giờ tốt. Tôi đại diện cho họ nhà gái thì xin chào cháu Dương về làm chồng của làm vợ của anh Thành, và cũng là làm con dâu của các cụ công các bà của họ nhà Giai. Cháu đó thì tuy là có lớn nhưng mà nó không có khôn, thì thôi có thế nào thì tất cả cũng chăm sự nhờ vào các cụ công các bà của họ nhà Giai dạy bảo cháu thêm, và cũng kết hợp với cùng lại ở bên họ nhà gái chúng cháu nữa, cho các cháu nó trưởng thành hơn nữa. Và cuối cùng thì xin chúc tất buổi lễ thành hôn của các cháu được tốt đẹp, xin chúc các cụ ông bà một sức khỏe dồi dào và hạnh phúc ạ. Xin hết ạ. Xin cảm ơn bác rất nhiều, những lời phát biểu rất tuyệt vời. Và ngay lúc ông bà và toàn thể hội hôn, lần đầu tiên thay mặt các cụ công các bà bên họ nhà trai rất vui mừng được lồng nhiệt đón tiếp các cụ công các bà họ nhà gái trong buổi lễ thành hôn cũng như giao dâu buổi lễ ngày hôm nay. Kính thưa các cụ công bà, tiếp cái ý kiến của ông trưởng đoàn đại diện họ nhà gái đã có ý kiến và giao dâu, thì thay mặt các cụ công các bà họ nhà trai tôi rất đồng tình quan điểm của lời căn dặn cũng như lời giao dâu của ông trưởng đoàn họ nhà gái, và xin chấp nhận lời giao dâu. Bây giờ chính thức cháu Dương là dâu là con trong gia đình chúng tôi, như cũng như trong dòng tộc nhà chúng tôi, và cháu Thành cũng chính là rể hiền của các cụ công bà bên họ nhà gái. Từ đây hai họ chúng ta là một, cùng kết hợp giáo dục và chỉ bảo các cháu làm sao các cháu trưởng thành là dâu hiền dễ tháo. Một lần nữa thay mặt các cụ công bác bà họ nhà trai xin
chân thành cảm ơn sự nhiệt tình của các cụ, các bà, bên họ nhà gái đã đưa cháu Dương về giữ lễ thành hôn cũng như buổi giao dâu, một buổi thành hôn thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Thưa quý vị thân mến, những lời phát biểu sao kết chặt thinh thông ra hai nhà. Xin cảm ơn hai bác và xin được chúc mừng hai nhà. Xin được đời này chưa? Nếu sẵn sàng rồi trả lời thật to. Tôi sẵn sàng. Tôi sẵn sàng. Nhỏ quá, Hữu Thành có thể trả lời to một dứt khoát hơn nữa được không? Bạn đã sẵn sàng chưa? Tôi sẵn sàng. Yeah, thưa quý vị, một tràng vỗ tay thật lớn cho chú rể đi ạ. Nếu như đã sẵn sàng thì ngay lúc này xin được mời hai bạn hãy cùng quay vào nhau đi nào. Hãy nở một nụ cười thật tươi lên. Ngày hôm nay là ngày của hai bạn. Khu vườn tình yêu này là của hai bạn. Và thưa quý vị, những khoảnh khắc thăng hoa của âm nhạc cùng với những hình ảnh thật đẹp và ý nghĩa ngày hôm nay đã lưu lại những thước phim tình yêu mà chúng tôi nghĩ rằng tất cả quý vị vẫn đang mong chờ mấy lâu nay. Khoảnh khắc mà họ nên duyên vợ chồng. Và ngay lúc này thì họ băng qua tất cả những thử thách của cuộc đời này. Thế nhưng trên một cương vị mới, cương vị của những người chồng, người vợ. Một trọng quan tâm lớn hơn nữa của toàn thể quý vị để chúc mừng hạnh phúc ạ. Sinh lá và nước có nguồn thì mới có biển rộng sông sâu. Nhất trai nàng anh không tự hào hoa. Nhất gái quê em quê kết con nhà.
anh rượt theo em ở cả hơi tài. Ngấp hổ đứng lại anh nói vài câu, sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy. Thôi bảo em nãy giờ đùa với em đấy.